Kính chào quý khách, máy bay của chúng ta sắp hạ cánh xuống biển hồ nhân tạo VINHOMES Ocean Park 2, một kiệt tác giữa lòng đô thị, nơi mang đến khung cảnh thiên nhiên thơ mộng với bãi cát trắng trải dài và làn nước trong xanh tuyệt đẹp. Từ trên cao, quý khách có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh biển hồ rộng lớn lấp lánh dưới ánh mặt trời, hòa mình vào không gian khoáng đạt như một thiên đường nghỉ dưỡng. Bao quanh biển hồ là những hàng dừa xanh mát, khuôn viên thoáng đãng và những khu đô thị hiện đại, tạo nên một bức tranh vừa sôi động vừa yên bình, hứa hẹn mang đến những trải nghiệm đáng nhớ. Xin quý khách vui lòng thắt chặt dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế và chuẩn bị tận hưởng không khí biển cả ngay giữa lòng thành phố. Tổ bay chúng tôi xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý khách trên những chuyến hành trình tiếp theo. Chúc quý khách có những giây phút thư giãn tuyệt vời tại biển hồ VINHOMES Ocean Park 2. Ladies and gentlemen, our plane is about to land at the artificial sea of VINHOMES Ocean Park 2, a stunning masterpiece in the heart of the city, offering a breathtaking natural landscape with pristine white sandy beaches and crystal clear waters. Please ensure the seatbelt is securely fastened. The seat back is in the upright position and get ready to enjoy the ocean-like atmosphere right in the city center. On behalf of our crew, we sincerely thank you and look forward to welcoming you on future journeys. Wishing you a wonderful and relaxing time at the VINHOMES Ocean Park 2 Royal Wave Park.